Chào mừng các bạn đã quay lại với Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn vào một hành trình siêu hài hước mà cũng ngọt ngào đến tan chảy. Câu chuyện Kẻ thù đáng yêu của tôi của tác giả Băng Đương Thảo Mai Tương. Bạn nghĩ gì khi kẻ thù không đội trời chung suốt mười mấy năm bỗng một ngày trở thành người khiến trái tim bạn loạn nhịp? Liệu giữa những màn đấu khẩu căng như dây đàn, những cái nhéo má đau điếng và cả những ánh mắt lén lút có ẩn giấu một bí mật nào đó không? Một cô nàng học bá kiêu ngạo, một anh chàng lạnh lùng đẹp trai và một mối tình vừa yêu vừa ghét, bạn đã sẵn sàng khám phá chưa? Đừng rời mắt vì drama đang chờ chúng ta phía trước. Chương 1, ngày thi định mệnh. Kỳ thi đại học vừa kết thúc, tôi bước ra khỏi phòng thi với tâm trạng nhẹ nhõm, còn cái tên đáng ghét Cố Chỉ Dụ thì ung dung đi ngay phía sau. Hai chúng tôi, như mọi lần, chẳng thèm nhìn mặt nhau, chỉ lặng lẽ bước qua cánh cổng trường dưới ánh nắng gay gắt của buổi trưa hè. Nhưng chưa kịp đi xa, một đám phóng viên đã chặn đường, micro và máy quay chĩa thẳng vào mặt. Hai bạn trông rất tự tin nhỉ? Cảm giác thế nào sau kỳ thi? Có nghĩ mình làm tốt không? Một anh phóng viên đeo kính, giọng hào hứng hỏi. Tôi nhún vai, chẳng buồn khiêm tốn, cũng ổn, Bắc Kinh chắc chắn không thành vấn đề. Cố Chỉ Dụ bên cạnh nhướng mày, giọng điệu tỉnh bơ, thường thôi, Thanh Hoa miễn cưỡng cũng vào được. Phóng viên ngạc nhiên, mắt tròn xoe, các bạn tự tin vậy sao? Có căn cứ gì không? Tôi khoanh tay, bình thản đáp, vì tôi được tuyển thẳng. Anh phóng viên quay sang Cố Chỉ Dụ, chờ đợi. Hắn ta mỉm cười lịch sự, nhẹ nhàng bổ sung, đúng vậy, tôi cũng được tuyển thẳng như cậu ấy. Không khí bỗng chốc im lặng. Anh phóng viên đứng hình mất 3 giây, rồi cười gượng, không ngờ vừa ra đã gặp ngay hai cao thủ. Trường trung học số 1 đúng là nơi ẩn chứa nhân tài. Anh ta nhanh chóng lấy lại tinh thần, tiếp tục hỏi, vậy thi xong rồi, hai bạn có kế hoạch gì không? Tôi chẳng cần suy nghĩ, buột miệng, lắc trà sữa của mình. Cố Chỉ Dụ liếc tôi một cái, mặt không đổi sắc, tới nhà máy vặn ốc vít. Phóng viên gật gù, ánh mắt sáng rực, vừa thi xong đã nghĩ đến việc kiếm tiền đỡ đần gia đình, điểm số xuất sắc mà còn hiểu chuyện thế này, thật đáng khâm phục. Tôi và Cố Chỉ Dụ vô tình chạm mắt nhau, im lặng. Hiểu chuyện, kiếm tiền, anh ta đang nói gì vậy? Phóng viên nhìn qua nhìn lại giữa hai chúng tôi, cười tươi, nhìn hai bạn thế này, cảm giác rất ăn ý. Các bạn quen nhau à? Cố Chỉ Dụ nhếch môi, nụ cười nhàn nhạt, 3 năm ngồi cùng bàn. Tôi lập tức chen vào, giọng lạnh lùng, nhưng không quen. Nói chính xác hơn, suốt 3 năm học, chúng tôi là kẻ thù không đội trời chung, ngày nào cũng tranh nhau vị trí đứng đầu lớp, từ điểm số cho đến từng lời nói. Cố Chỉ Dụ, cái tên này, chỉ cần nhắc đến thôi là tôi đã muốn đấm cho một trận. Đúng lúc đó, một chiếc Rolls Royce Phantom bóng loáng lặng lẽ dừng lại trước cổng trường. Cửa sổ xe hạ xuống, tài xế nhà tôi vẫy tay chào. Tôi còn chưa kịp phản ứng thì một chiếc Lincoln bản dài cũng xuất hiện ngay sau đó, dừng lại cách đó không xa. 3 phút sau, tôi quay người bước lên chiếc Rolls Royce, còn Cố Chỉ Dụ thì lạnh lùng ngồi vào chiếc Lincoln của hắn. Hai chiếc xe sang trọng lao vút đi, để lại đám phóng viên và học sinh đứng ngẩn ngơ nhìn theo. Tối hôm đó, đoạn phỏng vấn của tôi và Cố Chỉ Dụ bất ngờ bùng nổ trên mạng. Một video tổng hợp mang tên điểm qua những phát ngôn thần thánh trong kỳ thi đại học nhanh chóng leo top trending. Người biên tập còn rất tận tâm khi thêm hiệu ứng mắt đỏ cho tôi, tua chậm câu Bắc Kinh không thành vấn đề và lắc trà sữa cổ Minh với tốc độ 0.5x, phối thêm nhạc điện tử sôi động. Cảnh cuối, tôi bước lên Rolls Royce với dáng vẻ kiêu hãnh, còn Cố Chỉ Dụ thì ung dung ngồi vào Lincoln, cả hai đều được làm nổi bật như nhân vật chính trong phim hành động. Giang Cư Mận lập tức sôi sục. Tuyển thẳng Bắc Kinh, Thanh Hoa, từ ngữ gì mà xa lạ thế này? Thi hài không thoải mái, xin phép xuống xe trước đây. Thất bại của bản thân đã đáng sợ, nhưng thành công của người khác còn khiến người ta lạnh lòng hơn. Đừng vội ghen tị, cô ấy chỉ có tiền, xinh đẹp, thông minh và một người bạn cùng bàn đẹp trai xuất sắc thôi. Không giống chúng ta, không tiền, không đẹp, không thông minh, cũng chẳng có bạn cùng bàn nào ra hồn. Tôi chỉ là người lắc trà sữa bình thường, ai đó làm ơn tặng tôi một chiếc Rolls Royce đi. Nếu không thì đợi tôi vào nhà máy vặn ốc vít rồi tặng Lincoln cũng được. Dưới video, những bình luận kiểu nam thanh nữ tú, tôi có thể viết tiểu thuyết ngôn tình triệu chữ hay nụ cười nhếch môi của cậu ấy làm tôi chết mê xuất hiện dày đặc. Có người còn đồn đại, cái gì mà không quen. Nhìn ánh mắt là biết, chắc chắn hôn nhau đến nát môi rồi. Đỉnh điểm là khi Giang Cư Mận lần ra trang Weibo của tôi, lật tung từng bài đăng từ thời khai thiên lập địa. Thanh thông báo hiện lên 99 bình luận, tôi mở ra xem mà đầu óc quay cuồng. Lần thi thử tháng này, toán của Cố Cẩu cao hơn tôi 3 điểm, bực mình, phải tìm cơ hội đánh cậu ta một trận. Bình luận, trời ơi, tôi đã bảo mà, mắt tôi không bao giờ sai. Hai người này chắc chắn có gì đó, chuyện tình học bá đỉnh cao ai mà không mê. Đừng đánh nhau nữa, hôn nhau đi. Hôm nay Dụ chưa ngủ trong lớp, tôi giơ tay giúp cậu ta, thầy hỏi cậu ta trả lời đúng, lại để cậu ta lên mặt. Chiều tôi ngủ, cậu ta giơ tay giúp tôi, he, tôi giả vờ ngủ. Bình luận, cười chết tôi rồi. Cặp đôi đối kháng đáng yêu nhất quả đất, đừng ngọt ngào quá được không? Hôm qua Hoa Khôi lớp 4 để thư tình và đồ ăn lên bàn tôi cho một cậu nào đó. Đẹp thì thôi đi, mắt cũng đẹp thế này. Tôi trả lại đồ, lén lấy một gói bánh quy, ai ngờ tên tiểu cầu kia ghen tị,
đến giờ vẫn không thèm nói chuyện với tôi. Bình luận, em gái khúc gỗ này, người ta ghen vì đồ ăn chắc. Đánh dấu chủ quyền đi chứ, để em trai ốc vít của tôi sắp khóc rồi kìa. Tôi đọc mà vừa buồn cười vừa hoang mang. Giang Cư Mận còn đào sâu hơn, phát hiện ra tôi và Cố Chỉ Dụ không chỉ là bạn cùng bàn mà còn là hàng xóm, thậm chí là bạn thuở nhỏ. Một bài đăng cũ bị lôi lên, hôm nay làm vỡ cốc nước của Cố Chỉ Dụ, cậu ta không buồn nhúc nhích. Hồi nhỏ tôi đá đổ Lego của cậu ta khóc nức nở. Sao càng lớn càng nhạt nhẽo vậy? Phải chọc tức cậu ta mới được. Bình luận, bạn thuở nhỏ luôn á. Không phải bảo không quen sao? Hư quá, phạt hai đứa hôn nhau 100 cái công khai. Đêm đó, tôi nằm lăn lộn trên giường, định ngủ một giấc để tận hưởng kỳ nghỉ hè thì một cục giấy bay từ cửa sổ vào. Tôi mở ra, nét chữ quen thuộc của Cố Chỉ Dụ, mẹ tôi mời cậu sang ăn cơm. Tôi nhìn xuống sân, thấy hắn ta đang dắt con chó Alaska khổng lồ đứng đó, ngẩng đầu nhìn tôi. Dưới ánh đèn đường, khuôn mặt đẹp trai của hắn khẽ nhếch lên, giọng trầm trầm vang lên, xuống đây. Tôi tức tối vo viên giấy, ném thẳng vào mặt hắn, tên tiểu cầu này, đừng cản trở chuyện hẹn hò đại học của tôi. Đi chết đi. Hắn nhướng mày, chẳng nói gì, chỉ lặng lẽ quay người dắt chó đi. Nhưng ánh mắt ấy, sao lại khiến tôi có cảm giác hắn đang rất vui. Chương 2, trò chơi dưới ánh đèn mờ ảo. Tối hôm sau kỳ thi, lớp tôi tổ chức tiệc tốt nghiệp tại một hộp đêm sang trọng. Ánh đèn mờ ảo nhấp nháy, tiếng nhạc sập sình hòa cùng không khí náo nhiệt. Tôi ngồi một góc sofa, tay cầm ly nước cam, còn Cố Chỉ Dụ thì tựa lưng vào góc đối diện, mặt lạnh như tiền, chẳng thèm nhìn tôi lấy một cái. 3 năm ngồi cùng bàn, vậy mà giờ phút chia tay này, chúng tôi vẫn như hai đường thẳng song song, gần mà chẳng bao giờ chạm. Chơi trò thật hay thách đi, một giọng nói trong đám bạn vang lên, kéo theo tiếng hưởng ứng rầm rộ. Tôi đập bàn, hứng khởi, chơi thì chơi, đã chơi là phải lớn, ai thua mà không dám làm thì là chó. Cả đám cười ầm lên, ánh mắt lấp lánh chờ xem drama. 3 phút sau, tôi rút được lá bài đầu tiên, nhìn dòng chữ trên đó mà chết lặng, hôn môi người khác giới thấp nhất trong nhóm trong 3 giây. Cố Chỉ Dụ, vốn đang nhàn nhã nhấm nháp ly rượu, đột nhiên biến sắc. Hắn giật phắt lá bài từ tay tôi, giọng trầm xuống đầy uy hiếp, "Khương Chi, cậu dám làm thật, tôi sẽ kể cho dì Hứa chuyện cậu làm vỡ lọ nước hoa của dì ấy." Tôi nheo mắt, nghiến răng, "Sao cậu biết chuyện đó?" Hắn nhếch môi, đắc ý, "Lần trước cậu lén vứt rác, Đại Lang ngửi thấy mùi, tôi phát hiện ngay." Tôi cứng họng, tức đến mức muốn đấm vào cái bản mặt đẹp trai kia. Rốt cuộc ai mới là kẻ lén lút chứ? Tôi gầm gừ, nhưng chưa kịp phản công thì Cố Chỉ Dụ đã uống cạn ly rượu trên tay, lạnh lùng nói, "Khương Chi không chơi nổi, tôi uống thay." Cả đám bạn trố mắt nhìn, tôi thì vừa ngạc nhiên vừa bực mình, nhưng cũng chẳng nói gì. Trong mấy lượt chơi sau, cứ hễ tôi rút phải thử thách nguy hiểm, như nhìn chằm chằm người bên trái trong 30 giây, hay ăn chung một chiếc bánh với người bên phải, là y như rằng Cố Chỉ Dụ lại đứng ra gánh. Hắn uống hết ly này đến ly khác, mặt vẫn tỉnh bơ như không có chuyện gì. Đến lượt thứ 5, khi hắn cầm ly rượu lên chuẩn bị uống tiếp, tôi không nhịn nổi nữa, người thứ tư bên trái là con gái đấy. Chuyện này cũng không được à? Thôi rồi, sau này ai cũng biết tôi không chơi nổi mấy trò này. Cố Chỉ Dụ, cậu cố ý phải không? Hắn liếc tôi một cái, uống cạn ly rượu, giọng nhàn nhạt, với giọng hát của cậu, tốt nhất nên giữ chút hình tượng sau tốt nghiệp, đúng không? Tôi nghẹn lời. Hắn vừa cứu tôi khỏi việc phải hát công khai, thứ mà ai cũng biết tôi tệ đến mức nào, vừa tiện thể châm chọc tôi. Đúng là tiểu cầu thâm hiểm. Bữa tiệc dần mất kiểm soát khi vài người say xỉn bắt đầu quậy phá. Cố Chỉ Dụ cau mày, đứng dậy, "Xin lỗi, tôi uống hơi nhiều, thấy khó chịu. Hôm nay dừng ở đây đi." Rồi hắn quay sang tôi, giọng ra lệnh, "Khương Chi, đưa tôi về." Tôi ngẩn người, nhưng vẫn đứng lên theo quán tính. Việc tôi và Cố Chỉ Dụ là hàng xóm chẳng phải bí mật trong lớp. Dưới những ánh mắt đầy ẩn ý của đám bạn, tôi dìu tên say rượu ấy ra khỏi hộp đêm, mặt cố giữ vẻ bình thản. Lên xe, tôi lập tức trở mặt, mỉa mai, "Đừng giả vờ nữa, đi xa rồi đấy." Cố Chỉ Dụ khẽ cau mày, nhắm mắt dựa vào ghế, "Không giả vờ, tôi thực sự không thoải mái." Tôi nhìn đôi mắt đỏ hoe vì rượu của hắn, bất giác im lặng. Hắn uống nhiều thật, từ đầu đến cuối cứ như cố ý che chắn cho tôi. Bầu không khí trong xe bỗng trở nên yên ắng, chỉ còn tiếng động cơ rì rì. "Này," tôi lên tiếng phá vỡ sự tĩnh lặng. "Lại sao nữa?" Hắn đáp, giọng mệt mỏi. "Tiểu quỷ, tôi hơi mệt, cho tôi dựa vai cậu một lát." Hắn không nói gì, chỉ khẽ nghiêng người để tôi tựa vào. Vai hắn rộng, ấm, mang mùi hương gỗ nhàn nhạt đặc trưng. Tôi nhắm mắt, cố không nghĩ ngợi gì thêm. Khi xe dừng trước nhà, dì Tần, mẹ Cố Chỉ Dụ, đứng ở cửa, nhìn cảnh hắn tựa vào vai tôi mà cười khúc khích, "Say rượu à?" Tôi gật đầu, "Dì Tần, con đỡ cậu ấy lên lầu trước nhé." Dì xua tay, "Đi đi." Khi tôi dìu hắn lên cầu thang, loáng thoáng nghe dì lẩm bẩm, "Thằng nhóc này, chẳng lẽ nó ngộ ra rồi." Đưa Cố Chỉ Dụ vào phòng, tôi định rời đi thì Đại Lang, chú chó Alaska khổng lồ của hắn, lao tới, liếm tay tôi rồi rít. Thấy nó định nhảy lên người chủ, tôi vội túm tay nó, "Không được động đậy. Bố mày đang ngủ,
lát nữa cậu ta say xỉn nổi điên đập mày thì tao không cản được đâu. Đại Lang ngó tôi, rồi ngó Cố Chỉ Dụ, cuối cùng cũng chịu ngồi yên. Tôi thở phào, quay lại định đi thì nghe tiếng nước chảy róc rách từ phòng tắm. Cố Chỉ Dụ, tên mắc bệnh sạch sẽ này, say đến vậy mà vẫn còn sức đi tắm. Cố Chỉ Dụ, tôi về đây. Đừng tắm lâu quá đấy, tôi nói vọng vào, tay đã đặt lên nắm cửa. Chưa kịp bước ra, một tiếng rầm vang lên từ phòng tắm. Tôi giật mình, lao vào ngay lập tức, đồ chết bầm, ai bảo cậu tắm sau khi say rượu hả? Nhưng vừa đẩy cửa ra, tôi chết sững. Cố Chỉ Dụ nằm sõng xoài trên sàn, cơ thể trần trụi, nước từ vòi sen vẫn chảy ào ào. Ánh mắt tôi vô thức lướt qua làn da trắng mịn, cơ bụng săn chắc, rồi. Tôi vội giật khăn tắm trên giá ném vào người hắn, nhắm tịt mắt, che con voi lại đi. Không, ý tôi là, tôi không thấy gì hết, chỉ nhắc cậu thôi. Hắn không đáp. Tôi hé mắt, thấy hắn vẫn nằm im, hàng mi dài rủ xuống, sống mũi cao vút nổi bật trong làn hơi nước mờ mịt. Đẹp thì đẹp thật, nhưng giờ không phải lúc ngắm. Cố Chỉ Dụ, tỉnh lại đi. Tôi vỗ nhẹ vào mặt hắn. Không phản ứng. Tôi tăng lực, tát trái tát phải, tỉnh. Tỉnh ngay. Cậu nặng như lợn, đừng mong tôi kéo nổi. Đột nhiên, hắn mở mắt, ánh nhìn lạnh lùng quét qua tôi. Hai má đỏ ửng vì bị tát, nhưng trông tỉnh táo lạ thường. Tôi chớp mắt, ngượng ngùng, xin lỗi nha, Chỉ Dụ, tôi không cố ý. Lúc nãy cậu ngã, tôi chỉ vào xem cậu có sao không thôi. Khương Chi, ra ngoài, hắn cắt lời, giọng lạnh băng. À, tôi gật đầu lia lịa, trước khi đi còn nhấn mạnh, tôi không thấy gì thật mà. Không có ý đồ bậy bạ gì với cậu hết. Hắn không đáp, chỉ khẽ nhắm mắt. Tôi chuồn ra khỏi phòng, tim đập thình thịch. Cố Chỉ Dụ say rượu mà vẫn đáng sợ thế này sao? Chương 3, ác mộng dưới ánh đèn đường. Cố Chỉ Dụ giận rồi. Tin nhắn tôi gửi đi như đá chìm đáy biển, đến tận nhà tìm thì cửa đóng then cài. Nguyên nhân cụ thể là gì, tôi vẫn chưa rõ, nhưng tạm đoán là vì cái vụ trong phòng tắm hôm tiệc tốt nghiệp. Hắn ta chắc nghĩ tôi đã vấy bẩn cơ thể trong sạch của mình bằng đôi mắt tò mò của tôi. Trời ơi, tôi vô tội mà. Lúc đó lao vào cứu hắn hoàn toàn là vì lòng tốt, ai ngờ lại thành ra thế này. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, không chỉ hắn bị tổn thương đâu. 2 đêm nay, tôi liên tục gặp ác mộng. Trong mơ, Cố Chỉ Dụ nằm trên giường, không mảnh vải che thân, ánh mắt uể oải nhìn tôi. Sáng tỉnh dậy, đầu tôi ong ong với hình ảnh 5, 6, 7, 8 phiên bản Cố Chỉ Dụ vây quanh, đòi tôi kiểm tra xem tim hắn có loạn nhịp không. Dù là kẻ thù hơn 10 năm, tôi cũng không thể xem như không có chuyện gì được. Mấy ngày nay, ngay cả Đại Lang cũng không thèm sang sân nhà tôi đi vệ sinh nữa, khiến tôi mất luôn cơ hội kiếm cớ gây sự với Cố Chỉ Dụ. Đang lúc tôi cân nhắc chuyện bắt cóc Đại Lang làm con tin để ép hắn làm lành thì điện thoại rung lên. Một tin nhắn từ Cố Chỉ Dụ, cậu có định đi buổi hẹn kia không? Tôi ngơ ngác nhìn màn hình, rồi lướt lên xem lời mời mà lớp trưởng lớp 2 vừa gửi trong nhóm chat. Một dấu chấm hỏi hiện lên trong đầu. Hắn nhắn tiếp, tên ngốc đó khoe khắp nơi là muốn tỏ tình với cậu. Tôi với hắn từng có xích mích, cậu không được đi. Tỏ tình, khoe khắp nơi, sao tôi không biết gì hết vậy? Tôi nhíu mày, vốn dĩ chẳng thân thiết gì với tên lớp trưởng đó, nên từ đầu đã không có ý định tham gia. Chưa kịp trả lời, điện thoại reo lên, Cố Chỉ Dụ gọi. Xuống lầu, giọng hắn trầm trầm vang qua loa. Hả? Tôi chưa kịp phản ứng thì đã nghe tiếng gõ cửa dưới nhà. 1 phút sau, tôi đứng trước mặt Cố Chỉ Dụ, còn hắn thì không nói không rằng, đưa tay nhéo má tôi bảo cậu không được đi, vậy mà không trả lời tin nhắn. Tôi đánh mạnh vào tay hắn, gầm gừ, tôi vốn không định đi. Buông ra ngay. Hắn nhếch môi, hài lòng thả tay. Tôi lập tức siết cổ hắn, đắc ý, Jojo, cậu cố gan to nhỉ. Tin nhắn không trả lời, tìm không gặp, nói đi, còn dám nữa không? Làn da trắng ngần của hắn ửng hồng vì bị siết, đôi mắt khép lại, giọng đầu hàng, không dám nữa. Hừ, có thách cậu cũng không dám. Tôi buông tay, cười hả hê. Thuần phục Cố Chỉ Dụ dễ như việc Đại Lang đi vệ sinh 3 lần một ngày vậy. Đúng lúc đó, Đại Lang lao tới như một cơn lốc, tôi mất thăng bằng ngã nhào lên người Cố Chỉ Dụ. Cả hai cùng nằm dài dưới đất, hắn gầm gừ dưới thân tôi, Khương Chi, bỏ tay ra. Tôi giật mình, nhận ra tay mình đang đặt ngay ngực hắn, vội rụt lại. Đúng lúc ấy, mẹ tôi, Hứa Linh, mở cửa bước ra, ngoài này có chuyện gì vậy? Bà nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, biểu cảm trở nên cực kỳ phức tạp, kinh ngạc xen lẫn sáng tỏ, vui mừng pha chút thán phục. Tôi và Cố Chỉ Dụ đồng thanh im lặng, không dám ngẩng mặt lên. Mấy ngày sau, kết quả thi đại học được công bố. Tôi kiểm tra điểm, thở phào nhẹ nhõm, quả đã cao hơn Cố Cẩu 3 điểm. Trong lòng thầm đắc ý, lần này tôi thắng rồi. Cố Chỉ Dụ đứng cạnh, chẳng chút tức giận, chỉ nhàn nhạt nói, Khương Chi là người giỏi nhất thế giới. Tôi hất tóc, thản nhiên nhận lời khen, cậu cũng không tệ đâu. Hắn nhếch môi cười, nhắc nhở, đã thu dọn hành lý chưa? 2 ngày trước, mẹ tôi và dì Tần, mẹ Cố Chỉ Dụ, không biết đã bàn bạc gì mà quyết định đưa cả hai chúng tôi đi du lịch nước mờ, gọi là chuyến du lịch tốt nghiệp. Tôi tất nhiên không từ chối, chỉ thắc mắc sao bố tôi và chú Cố xin đi cùng lại bị hai bà thẳng tay đuổi ra ngoài. Như cậu thấy đấy,
Xong hết rồi, tôi đáp, liếc hắn một cái. Hắn nhướng mày, chắc chưa? Kem chống nắng, mũ, kính râm, đồ bơi. Đến chữ đồ bơi, giọng hắn khựng lại, khẽ ho một tiếng. Chúng ta đi biển, mấy thứ đó cần thiết đấy. Mắt tôi sáng rực, biển. Vậy chẳng phải sẽ gặp mấy anh chàng mông săn chắc sao? Đợi chút, tôi chuẩn bị thêm ngay. Tôi quay người định chạy về phòng, nhưng nụ cười trên mặt Cố Chỉ Dụ bỗng cứng đờ. Hắn lạnh lùng nói, Khương Chi, tốt nhất cậu dùng mắt trái để cảnh giác, mắt phải để do thám. Bằng không, tôi cho cậu gặp bà nội trước khi thấy mấy tên đó. Tôi khựng lại, lườm hắn. Tên tiểu cẩu này, ghen à? Ngày xuất phát, bố tôi nắm tay tôi không buông. Chi, bố không yên tâm. Không biết sao cứ thấy lo. Cố Chỉ Dụ đứng cạnh, cười nhẹ, chú Khương yên tâm, con sẽ chăm sóc cậu ấy. Ai ngờ, ngày đầu tiên đến nước Mờ, tôi và Cố Chỉ Dụ lạc nhau. Chuyện nhỏ thôi, tôi chẳng hoảng loạn chút nào. Với một người hướng ngoại như tôi, ai cũng có thể làm bạn. Khi Cố Chỉ Dụ tìm thấy tôi đang cười nói với một anh chàng tóc vàng mắt xanh, ô, Yuze Sokute. Hắn mặt lạnh băng, xoay người bỏ đi. 3 phút sau, hắn quay lại, kéo tôi đi với vẻ vô cảm, đi thôi. Tôi vùng vẫy, thả ra. Tôi chưa dạy anh ấy chào bằng tiếng Trung mà. Hắn nhíu mày, chào hỏi. Để anh ta gặp ai cũng khoe cậu tán tỉnh anh ta à? Rồi không biết nghĩ gì, hắn cong môi cười, muốn dạy thì để tôi. 1 phút sau, hắn bình thản dạy anh chàng kia vài câu tiếng Trung. Trước khi đi, anh chàng lắp bắp, mẹ kiếp, mày, đừng khoe mẽ, ngầu quá. Tôi im lặng nhìn Cố Chỉ Dụ, thầm nghĩ, tiểu tử xấu xa này, lại chơi chiêu gì đây? Chương 4, sóng biển và bí mật dưới áo sơ mi. Một ngày bình thường ở nước Mờ trôi qua êm ả. Tối đó, khi tôi vừa về đến khách sạn, mẹ tôi, Hứa Linh và dì Tân bí mật dúi vào tay tôi một túi giấy, ánh mắt đầy ẩn ý. Mai đi tắm biển, đây là bộ đồ bơi mẹ với dì chọn cho con. Bộ hình con gà hồi nhỏ vứt đi, sáng mai nhớ mặc cái này đấy. Dì Tân còn nháy mắt, cười khúc khích. Tôi nhìn họ, đầu đầy dấu chấm hỏi. Mở túi ra, tôi siết đứng hình, một bộ đồ bơi 2 mảnh, áo dây buộc nơ khoét lưng, váy ngắn đến mức chỉ vừa che mông. Cúi xuống một chút thôi là lộ hết. Trong đầu hai người này đang nghĩ gì vậy? Nhưng thôi, thử thì thử. Tôi cầm bộ đồ vào phòng tắm, vừa thay xong thì chuông cửa vang lên. Chưa kịp soi gương, tôi chạy ra mở cửa. Cố Chỉ Dụ đứng đó, bất động, mắt nhìn tôi từ trên xuống dưới rồi khựng lại. Tôi đánh hắn một cái, khuya rồi còn giả vờ cái gì? Có gì nói nhanh. Hắn khẽ ho, rời mắt sang chỗ khác. Tôi đến kiểm tra xem phòng cậu có camera ẩn không. Giọng điệu tỉnh bơ, nhưng vành tai lại ửng hồng. À, tôi gật đầu, để hắn vào, tiện tay đá đống hành lý lộn xộn sang góc. Hắn bắt đầu kiểm tra, nhưng cứ vài giây lại liếc tôi. Cuối cùng, hắn nhắm mắt, Khương Chi, cậu đừng lượn lờ trước mặt tôi nữa được không? Tôi nhún vai, vừa ngây thơ, sao nổi, đây là phòng tôi mà. Hắn không đáp, kiểm tra xong với tốc độ ánh sáng rồi gần như bỏ chạy ra ngoài. Nhưng chưa đầy nửa phút sau, hắn quay lại, lặng lẽ thu dọn đống đồ của tôi, xếp gọn vào vali, rồi lại lao đi như bị ma đuổi. Tôi đứng nhìn, không hiểu gì nhưng vẫn thấy hài lòng. Sáng hôm sau, tôi diện bộ đồ bơi đó. Hứa Linh và dì Tần ngắm tôi từ đầu đến chân, gật gù, ôi, bé Chi xinh quá, giống con gái dì luôn. Dì Tần còn hôn chụt vào má tôi, cười rạng rỡ. Cố Chỉ Dụ không biết từ đâu chui ra, giọng đều đều, xe sắp đến rồi. Tôi quay lại, thấy khuôn mặt hắn đầy vẻ mệt mỏi. Cố cậu, tối qua cậu lén làm gì mờ ám hả? Tôi trêu. Hắn cúi đầu, nhếch môi, lạ giường, không ngủ được. Rồi hắn đưa tay nhéo mạnh má tôi, chỉ có cậu là ngủ ngon như heo. Phòng bên cạnh nghe tiếng ngáy của cậu cả đêm. Hắn thả tay ra, còn cố ý lau qua chỗ dì Tần vừa hôn, như thể đánh dấu lãnh thổ. 1 tiếng sau, chúng tôi đến bãi biển. Tôi như đứa trẻ, tung tăng nghịch nước, còn Cố Chỉ Dụ đứng cách đó không xa, chẳng buồn chơi gì. Hắn mặc áo sơ mi trắng phối quần sót, dưới nắng vàng và biển xanh, trông vừa tươi trẻ vừa nổi bật giữa đám trai tây da trắng râu rậm. Đừng ngắm mông người ta nữa, qua đây chơi đi. Tôi vẫy tay gọi. Hắn liếc tôi, không nhúc nhích. Đúng lúc đó, dì Tần từ xa hét lên, Chỉ Dụ, qua dựng lều giúp mẹ. Trước khi đi, hắn quay lại dặn, Khương 3 tuổi, chơi gần bờ thôi, không được đi xa. Tôi gật đầu qua loa, nhưng chưa đầy 5 phút sau, tôi đã lặn xuống biển. Đùa chứ, tôi từng đoạt giải bơi từ hồi mẫu giáo, gặp nước như cá về sông, không bơi thì phí. 15 phút sau, tôi nổi lên, chỉ để lộ cái đầu, hét về phía bờ, Cố Chỉ Dụ, help, help. Hắn lao tới, mặt đầy lo lắng, sao vậy? Lông mày nhíu chặt, trông vừa căng thẳng vừa lúng túng. Tôi ôm ngực, ngại ngùng, sóng vừa cuốn áo tắm của tôi đi mất. Hắn trầm mặc, rồi cắn răng nhảy xuống biển. 3 phút sau, hắn cầm lên một mảnh vải nhỏ, dùng đầu ngón tay giữ như sợ bỏng, ngoảnh mặt sang bên, tìm thấy rồi. Tôi nhìn cái áo tắm rõ ràng không phải của mình, nghiến răng, Cố Chỉ Dụ, cậu đừng lợi dụng cơ hội để làm nhục tôi. Tôi có mặc kích cỡ đó được không hả? Hắn liếc qua, mặt cứng đờ, lập tức ném mảnh vải đi, tiếp tục tìm. Chẳng bao lâu,
Hắn nhặt được một chiếc quần bơi nam màu đen. Tôi trợn mắt, cậu thích thì giữ mà dùng. Hắn im lặng, rồi bình thản cởi áo sơ mi, đưa cho tôi, nhanh mặc vào, lát về khách sạn thay lại đồ của cậu. Hắn quay lưng, làn da trắng trẻo ửng hồng dưới nắng, vai rộng eo thon, cơ bụng săn chắc lộ rõ. Tôi mặc áo của hắn dưới nước, ngẩn ngơ nhìn tấm lưng ấy. Đẹp thật. Đợi đã, tôi đang nghĩ gì vậy? Cố Chỉ Dụ, thay xong rồi, tôi lắp bắp. Hắn quay lại, bế tôi kiểu công chúa, bước qua căn lều của dì Tần và Hứa Linh. Hai bà ngừng nói chuyện, đồng thanh, hai đứa, này là... Hứa Linh trợn mắt, con nhóc thối, sao lại mặc áo của Chỉ Dụ? Dì Tần thì kinh ngạc, tiểu tử này từ nhỏ đã bảo thủ, lần đầu dì thấy nó thế này đấy. Tôi cúi đầu, vùi mặt vào ngực Cố Chỉ Dụ, xấu hổ đến mức không dám thở mạnh. Hắn mất tự nhiên giải thích, xảy ra chút chuyện, lát con giải thích sau. Rồi hắn bế tôi về khách sạn với tốc độ nhanh nhất có thể. Nửa tiếng sau, thay đồ xong, tôi ngồi im thin thít khi Hứa Linh và dì Tần tra hỏi, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Cố Chỉ Dụ liếc tôi, rồi quay mặt đi, giải thích ngắn gọn, xong cuốn áo tắm của cậu ấy, con cho mượn áo thôi. Hai bà nhìn tôi, rồi nhìn hắn, đồng thanh, hai đứa trông không ổn lắm. Tôi né tránh ánh mắt họ, thầm nghĩ, không ổn là đúng rồi. Lúc mặc áo ướt của hắn, tôi chẳng khác gì khỏa thân trước mặt hắn. Muốn chọc mù mắt hắn lắm, nhưng nghĩ lại, tôi cũng từng thấy hết của hắn. Thôi, coi như hòa. Cứ bình thường thôi mà, hai người đừng nghĩ lung tung. Tôi cứng miệng nói, nhưng trong lòng biết rõ, có gì đó đang vượt khỏi tầm kiểm soát. Đêm đó, tôi nằm trên giường, lăn qua lộn lại. 1 giờ sáng, tôi gõ cửa phòng Cố Chỉ Dụ. Hắn mở cửa, tóc đen ướt sũng, hơi lạnh tỏa ra từ người, vừa tắm xong. Ánh mắt hắn phức tạp, vừa ngạc nhiên, vừa tò mò, xen chút ngại ngùng. Trễ vậy còn qua đây làm gì? Tôi hít sâu, hắng giọng, bực bội, khó ngủ, muốn đánh cậu một trận mà không cần lý do. Khóe miệng hắn co giật, thở dài, vào đi. 30 phút sau, tôi chỉnh lại quần áo, mặt mày tươi tỉnh bước ra, ngủ một giấc ngon lành đến sáng. Sáng hôm sau, dì Tần nhìn vết bầm trên tay Cố Chỉ Dụ, nhíu mày, tối qua quậy gì mà dữ vậy? Hắn bình thản, bị một con mèo nhỏ hung dữ cào cấu nửa tiếng. Hứa Linh xoa cằm, cách tấn công này quen quen nhỉ. Dì Tần cười mỉm, ai biết được, chắc có người làm chuyện mờ ám sau lưng chúng ta thôi. Hai bà nhìn nhau, lắc đầu rời đi, để lại tôi đứng đó giả vờ vươn vai, chào buổi sáng, hôm nay nắng đẹp quá hà. Chương 5, Hoa Chi Tử trong lòng bão. Hành trình hôm nay là đến quảng trường đài phun nước nổi tiếng ở nước Mờ, nơi có một hồ ước nguyện được đồn là rất linh nghiệm. Đứng trước mặt hồ lấp lánh dưới ánh nắng, tôi nhắm mắt, thầm thì trong lòng, mong những người quan trọng nhất đời tôi mãi bình an, hạnh phúc. Tôi lần lượt nghĩ đến bố mẹ, bạn bè, rồi bất giác dừng lại khi hình ảnh Cố Chỉ Dụ hiện lên. Hắn cũng quan trọng thật sao? Ước xong, tôi mở mắt, quay đầu lại thì bắt gặp Cố Chỉ Dụ đang nhìn tôi, ánh mắt rũ xuống đầy suy tư. Nhanh vậy đã ước xong rồi? Hắn nhếch môi hỏi. Ừ, còn cậu? Tôi đáp, tò mò. Hắn nhún vai, giọng nhàn nhạt, ước nguyện gì đó, tôi thích tự mình thực hiện hơn. Nụ cười trên môi hắn thoáng qua, vừa tự tin vừa bí ẩn, khiến tôi không khỏi lườm hắn một cái. Đúng lúc đó, tiếng chuông nhà thờ từ xa vọng lại, một đàn bồ câu trắng bay lượn trên bầu trời quảng trường. Không khí bỗng trở nên yên bình, lãng mạn. Xung quanh hồ, vài cặp đôi bắt đầu ôm nhau, hôn say đắm. Tôi còn đang ngẩn ngơ thì Cố Chỉ Dụ cúi xuống, ánh mắt lấp lánh, Khương Chi. Hả? Tôi ngẩng lên, tim bất giác đập nhanh. Nhắm mắt lại chút đi, giọng hắn dịu dàng lạ thường. Tôi cảnh giác, không nhắm đâu. Ai biết cậu định nhổ nước bọt vào mặt tôi không? Hắn im lặng, rồi bất lực thở dài, hợp tác chút đi. Được thôi, tôi nhắm mắt, chu môi trêu, chiều cậu lần này đấy. Hơi thở ấm áp của hắn dần tiến gần, mùi hương gỗ nhàn nhạt lan tỏa. Tôi siết chặt tay, không hiểu sao lại thấy căng thẳng. Cố Chỉ Dụ, đừng bí ẩn nữa, tôi buồn đi vệ sinh rồi. Nhưng thay vì điều tôi lo sợ, một cảm giác mát lạnh chạm vào cổ. Tôi mở mắt, cúi xuống, một chiếc dây chuyền lấp lánh với mặt đá hình hoa chi tử, đính những viên kim cương nhỏ xinh. Đây là hoa sao? Tôi ngạc nhiên hỏi. Hàng mi dài của hắn khẽ run, giọng trầm xuống, hoa chi tử. Hôm qua thấy nó, nghĩ ngay là hợp với cậu, nên mua về. Tôi mím môi, cảm giác bối rối ùa đến. Hôm qua hắn biến mất một lúc khi đi cùng mẹ và dì Tần, hóa ra là vì cái này. Cảm ơn nha, Cố Chỉ Dụ. Tôi thích lắm, tôi cười, cố đè nén thứ cảm xúc kỳ lạ trong lòng. Phía sau, hai giọng nói quen thuộc vang lên đầy tiếc nuối, không khí lãng mạn thế này mà chỉ có vậy thôi sao? Người ta hôn nhau luôn kìa. Hứa Linh và dì Tần đứng đó, lắc đầu ngao ngán. Đêm đó, về khách sạn, tôi lấy dây chuyền ra ngắm nghía, đặt trong lòng bàn tay. Ánh đèn hắt lên những viên kim cương nhỏ, lấp lánh như mắt Cố Chỉ Dụ khi nhìn tôi lúc chiều. Tôi bật cười, không rõ vì sao mình lại vui đến vậy. Sau khi tắm, tôi đeo dây chuyền lên cổ, chìm vào giấc ngủ với tâm trạng nhẹ nhàng. Nhưng giấc mơ đêm đó lại không hề yên bình. Trong mơ, tôi đứng trong phòng, nhấc chăn lên thì thấy Cố Chỉ Dụ nằm đó, chỉ quấn khăn tắm, khuôn mặt đỏ bừng.
Đáng sợ hơn, trên đầu hắn mọc thêm đôi tai chó giống hệt đại lang. Tôi cười bỉ ổi, Cố Chỉ Dụ, dạo dực quá rồi đúng không? Để tôi thỏa mãn cậu. Hắn ngoe nguẩy tai, hét lên, không được, chúng ta là kẻ thù không đội trời chung. Tôi tỉnh dậy giữa đêm, nhìn trần nhà trong bóng tối, mồ hôi túa ra. Cái gì vậy trời? Đầu óc tôi giờ toàn hình ảnh Cố Chỉ Dụ vừa khóc vừa mắng tôi không biết xấu hổ. Sáng hôm sau, tôi lê bước ra khỏi phòng như xác sống, mắt thâm quầng. Cố Chỉ Dụ thấy tôi, cau mày, đêm qua cậu làm gì mà thành ra thế này? Tôi lùi lại, nhắm mắt, cậu tránh xa tôi chút đi đã. Trong đầu tôi vẫn là cảnh hắn túm chân khóc lóc trong mơ, làm tôi không dám nhìn thẳng vào hắn. Hắn giận dỗi, đứng sang một bên. Hứa Linh và dì Tần bị kẹp giữa chúng tôi, ngơ ngác không hiểu sao hôm qua còn thân thiết, hôm nay đã thành hai bờ ngân hà. Tôi thì chỉ muốn yên tĩnh, nhưng khi cúi xuống, tôi phát hiện cổ mình trống rỗng, dây chuyền mất rồi. Mọi người đợi con chút, chắc nó rơi đâu đó quanh đây. Tôi hốt hoảng quay lại. Cố Chỉ Dụ im lặng suốt đường, nhướng mày, dù sao cũng chỉ là món quà từ người không quan trọng, mất thì thôi. Ngày hôm đó trôi qua trong nặng nề. Tối về khách sạn, tôi nằm trên giường, nhìn trần nhà, lòng rối bời. Sợi dây chuyền quan trọng thật mà. Cố Chỉ Dụ cũng không phải người không quan trọng. Giấc mơ đó là do tôi tự tưởng tượng, liên quan gì đến hắn đâu. Tôi không nên nặng lời với hắn sáng nay. Quyết định xong, tôi bật dậy, lao ra khỏi phòng, chạy đến con đường sáng nay để tìm. Dưới ánh đèn đường, tôi cầm đèn pin dọi từng góc, bất ngờ va phải một người. Ngẩng lên, tôi sững sờ, Cố Chỉ Dụ. Cậu đến đây làm gì? Hắn phá vỡ im lặng, giọng lạnh lùng. Tôi thở dài, tìm dây chuyền. Hoa chi tử đính kim cương, đẹp lắm. Hắn mím môi, mất rồi thì thôi, tìm làm gì? Tôi nhìn thẳng vào đôi mắt đen sâu thẳm của hắn, chậm rãi nói, vì người tặng nó rất quan trọng với tôi. Hắn cúi đầu, một tiếng nhàn nhạt, nhưng khóe môi khẽ cong lên. Tôi nhéo mạnh lưng hắn, Cố Chỉ Dụ, đừng giả vờ nữa. Tôi thấy cậu cười rồi, vui lắm đúng không, tên tiểu cẩu này. Hắn bất ngờ nắm cằm tôi, giọng nghiêm túc, sáng nay sao bảo tôi tránh xa cậu? Tôi hối hận, né mắt, đùa thôi mà. Trước đây cậu cũng đâu ngoan ngoãn thế này. Không phải, hắn cau mày, cậu lùi lại không giống đùa. Tôi nhắm mắt, thở dài như chấp nhận số phận, thì tôi mơ thấy cậu nằm trên giường dụ dỗ tôi đáp lại mãnh liệt. Sáng nay sợ nhìn cậu lại nghĩ bậy, nên bảo cậu tránh xa. Im lặng kéo dài, tôi tưởng hắn sẽ nổi giận, nhưng hắn lại cố làm giọng thờ ơ, tôi chấp nhận. Cậu không cần xấu hổ vì có ý đồ với cơ thể tôi. Hả? Tôi ngơ ngác. Hắn cong môi, nụ cười đẹp đến ngạt thở, mơ vậy tức là thích rồi. Khương Chi, cậu thích tôi. Tại sao không phải tôi háo sắc? Tôi vặn lại theo bản năng, nhưng chưa kịp phản bác thêm, hắn cúi xuống, khóa mắt tôi bằng ánh nhìn nghiêm túc, tôi cũng mơ về cậu. Ý tôi là, cậu không cần kiềm chế, tôi cho phép cậu làm bất cứ gì với tôi. Tim tôi loạn nhịp, đầu óc quay cuồng. Hắn tiến gần hơn, khuôn mặt đẹp trai kề sát. Tôi như bị thôi miên, không thể né tránh. Nhưng ngay khoảnh khắc then chốt, hắn dừng lại, mỉm cười, Khương Chi, sao cậu không đẩy tôi ra? Rồi như làm ảo thuật, hắn lấy chiếc dây chuyền mất tích ra, nhẹ nhàng đeo lên cổ tôi. Tôi nghĩ tôi có câu trả lời rồi, hắn thì thầm, ánh mắt lấp lánh như hồ ước nguyện buổi chiều. Chương 6, dưới ánh trăng, kẻ thù thành người thương. Chuyến du lịch một tuần ở nước mờ kết thúc nhanh như một cái chớp mắt. Ngày trở về, Hứa Linh và dì Tần cứ nhìn tôi và Cố Chỉ Dụ bằng ánh mắt nghi ngờ, sao tôi cứ thấy hai đứa này lạ lạ, nhưng lại chẳng tìm ra manh mối gì. Dì Tần xoa cằm, giọng đầy ẩn ý. Tôi cười gượng, cố tỏ ra bình thường, ha ha, sao có chuyện đó được? Hai người nghĩ nhiều rồi. Trong lòng thì thầm chột dạ, những ngày qua, giữa tôi và Cố Chỉ Dụ thực sự có gì đó không thể giải thích. Cố Chỉ Dụ đứng cạnh, bình thản xách vali của tôi, nhướng mày, về nhà thôi. Hắn chẳng buồn giải thích gì thêm, cứ như mọi thứ đều nằm trong tay. Vừa về đến nhà, bố tôi kéo tôi lại tra hỏi, Chi Chi, mấy ngày qua có chuyện gì xảy ra không? Ánh mắt bố đầy lo lắng, như thể tôi vừa đi qua vùng chiến sự. Tôi giả ngốc, có gì đâu ạ, con chơi vui lắm mà. Cố Chỉ Dụ đứng bên, bổ sung tỉnh bơ, chú Khương yên tâm, vừa cân lại, cậu ấy tăng 3 cân. Bố nhìn tôi, rồi nhìn hắn, gật đầu, cảm ơn con đã chăm sóc Chi Chi. Không có việc gì thì về trước đi, chú với con bé có chuyện cần nói. Nhưng trước khi rời đi, Cố Chỉ Dụ còn lén móc tay tôi sau lưng bố, mặt không chút biến sắc. Đúng là tiểu cẩu không biết sợ. Hắn nhếch môi cười, vâng ạ, con sẽ ghé chơi sau. Tôi đứng đó, tim đập thình thịch, không dám nhìn theo. Đêm đó, bố kéo tôi vào góc nhà, giọng nghiêm túc, lần trước bố định nói rồi. Thằng nhóc Cố Chỉ Dụ này gần đây bố thấy không vừa mắt, cứ như có ý đồ xấu. Thời gian này con tránh xa nó chút đi. Tôi gật đầu qua loa, nhưng trong đầu đã nghĩ đến chuyện khác. Khuya hôm ấy, trong khu vườn sau nhà, tôi lén nhìn quanh như kẻ trộm, có gì nói nhanh, bố tôi dạo này đang nghi lắm. Cố Chỉ Dụ đứng trước mặt, nhéo nhẹ má tôi, sợ gì? Có đại lang canh chừng, có người nó sẽ báo. Tôi liếc con chó Alaska đang chảy rãi bên cạnh, thầm nghĩ,
khám bác sĩ thú y đi là vừa. Nhưng chưa kịp nói, cô Chi Dụ đã thở dài, đang tính bao giờ nói với chú Khương đây. Chú ấy giờ đề phòng tôi như kẻ trộm. Tôi nhíu mày, không phải bảo thử trước đã sao? Hắn nhếch môi, ánh mắt lấp lánh dưới ánh trăng. Thử xem cậu có thật sự thích tôi không, hay chỉ mê nhan sắc của tôi thôi. Tôi nhớ lại 2 ngày trước, khi hắn bẫy tôi thừa nhận tình cảm. Lúc đó, tôi đã ngốc nghếch nói, tôi chỉ háo sắc thôi. Cậu đẹp trai, nên có suy nghĩ bậy bạ với cậu là bình thường. Hắn đáp lại bằng một nụ cười gian xảo, vậy thử xem. Nghĩ lại mà tôi muốn tự đấm mình, sao lại dễ dàng rơi vào lưới của tên tiểu cẩu này chứ? Tôi nhéo mạnh lưng hắn, này, cậu thích tôi ở điểm nào? Hắn nhướng mày, thích là thích, nhưng nếu cần lý do thì nhiều lắm, giống như cậu đánh tôi mà chẳng cần lý do ấy. Tôi hất tóc, tự tin, nghĩ mà xem, tôi vừa xinh đẹp, thông minh, lại tài giỏi, ai cũng yêu quý. Cậu chắc chắn thích tôi từ lâu rồi. Còn cậu, tuy xấu tính nhưng đẹp trai, nên tôi, người nhân hậu nhất vũ trụ, miễn cưỡng chấp nhận cậu. Gió đêm thổi nhẹ, ánh trăng dịu dàng dọi xuống. Cố Chi Dụ cúi đầu, đôi môi ấm áp chạm nhẹ lên môi tôi. Hắn thì thầm, vậy cảm ơn cậu vì đã chấp nhận tôi. Tôi đứng sững, tim đập loạn xạ, nhưng vẫn cố giữ vẻ kiêu ngạo. Đừng tưởng một cái hôn là xong, sau này còn phải nghe lời tôi đấy. Hắn cười khẽ, nắm tay tôi chặt hơn, được thôi, kẻ thù của tôi. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, những ngày đầu gặp gỡ. Khương Chi từ nhỏ đã mê sắc đẹp. 5 năm tuổi, một cậu bé cùng tuổi chuyển đến nhà bên cạnh. Cậu ta có đôi lông mày thanh tú, môi đỏ, răng trắng, đẹp như búp bê. Chỉ tiếc là ít nói, trầm tính đến mức nhàm chán. Lần đầu mẹ dẫn cô sang thăm, Khương Chi đã thích cậu bé ấy ngay từ cái nhìn đầu tiên. Cô thường mang đồ chơi và bánh kẹo sang tặng, mắt cong cong gọi, dụ dụ. Nhưng sự nhiệt tình của Khương Chi đến nhanh, đi cũng nhanh. Ngoài việc đẹp trai, cậu bé đó chẳng có gì thú vị. Dần dần, cô ít sang chơi hơn, nhất là khi một gia đình khác chuyển đến, mang theo một người bạn mới đầy cuốn hút. Cố Chi Dụ 5 năm tuổi cũng nhớ ngày gặp Khương Chi. Hôm đó, cậu vừa làm xong bài tập, bước xuống lầu thì thấy một cô bé xinh đẹp nhìn mình chằm chằm, ánh mắt sáng rực nhưng hơi đáng sợ. Những ngày sau, cô bé liên tục sang nhà, mang theo đủ thứ đồ chơi và bánh kẹo. Cố Chi Dụ vốn trầm lặng, thích đọc sách một mình, nên sự nhiệt tình của Khương Chi khiến cậu lúng túng. Rồi một ngày, cô bé không đến nữa. Cố Chi Dụ cảm thấy trống trải, thỉnh thoảng nhìn đống đồ chơi cô tặng mà ngẩn ngơ. Từ cửa sổ, cậu thấy cô nắm tay bạn mới, cười rạng rỡ. Một lần, cô vô tình đá đổ mô hình Lego cậu yêu thích, rồi bỏ đi mà chẳng quay đầu. Đó là lần đầu tiên cậu khóc nức nở. Nhiều năm sau, hình ảnh cố cẩu nham hiểm đã in sâu trong lòng Khương Chi. Cô quên mất cậu bé trầm lặng ngày nào, chỉ nhớ những lần đấu khẩu, tranh giành và cả những khoảnh khắc bất đắc dĩ bên nhau suốt tiểu học, trung học. Họ là kẻ thù, nhưng cũng là người hiểu nhau nhất. Toàn Văn Hoàn. Vậy là hành trình của Khương Chi và Cố Chi Dụ trong Kẻ thù đáng yêu của tôi đã khép lại rồi, nhưng cảm xúc thì vẫn còn đọng lại đúng không nào? Từ những ngày đấu đá không khoan nhượng đến nụ hôn dưới ánh trăng, bạn có ngờ được rằng kẻ thù lại chính là định mệnh không? Cảm ơn tác giả Băng Đường Thảo Mai Tương đã mang đến một câu chuyện vừa hài hước vừa ngọt ngào thế này. Nếu bạn thích, đừng quên để lại một like, nhấn subscribe kênh Gina kể chuyện và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Đoán xem, lần tới sẽ là drama hay ngọt sâu răng đây. Bye bye.